Xin chào các bạn. Vào lúc 7 giờ 22 phút sáng ngày 4 tháng 10 theo giờ Nhật Bản, một tên lửa đạn đạo tầm trung có khả năng mang được đầu đạn hạt nhân xuất phát từ Triều Tiên đã bay qua bầu trời vùng Aomori của Nhật Bản. Tên lửa này thì bay được quãng đường dài khoảng 4.500 km ở độ cao tối đa khoảng 970 km với tốc độ siêu thanh Mach 17, tức gấp khoảng 17 lần tốc độ âm thanh hay 21.012 km/h trước khi rơi xuống khu vực biển thuộc Thái Bình Dương. Sự kiện này thì một lần nữa cho thấy sức nguy hiểm và sức mạnh to lớn của tên lửa đạn đạo. Tuy nhiên thì có một điều chưa hẳn bạn đã biết, đó là loại tên lửa có tầm bắn xa và sức hủy diệt to lớn mà chỉ những cường quốc mới sở hữu này hiện nay lại đang có trong biên chế của quân đội Việt Nam. Vậy rốt cuộc tên lửa đạn đạo là gì? Nó đáng sợ ra sao? Việt Nam đang sở hữu loại tên lửa đạn đạo nào? Tại sao Việt Nam lại có nó? Và số lượng biên chế là bao nhiêu? Trong nội dung video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về tên lửa Scud, một trong những thanh gươm sắc bén và đầy tính răn đe của Việt Nam. Tên lửa đạn đạo là gì? Nói một cách đơn giản thì tên lửa đạn đạo là loại tên lửa bắn đi theo quỹ đạo đã được tính toán sẵn và không có điều khiển trong quá trình bay. Giống như khi bạn chơi trò chơi Gunny vậy. Trước khi bắn thì bạn phải tính toán trước góc độ cũng như là lực bắn, xong rồi phóng đạn thì nó sẽ bay trúng đích. Từ đạn đạo là để phân biệt với tên lửa hành trình, vốn thì có thể linh hoạt điều hướng khi bay. Để đi được xa thì thường tên lửa đạn đạo được phóng lên rất là cao. Quỹ đạo vượt ra khỏi tầm khí quyển đậm đặc của trái đất và thâm nhập khoảng không của vũ trụ giống như khi người ta phóng vệ tinh vậy. Điểm đặc biệt của những tên lửa đạn đạo là nó được phóng theo phương thẳng đứng. Chính vì đặc điểm bay ra ngoài quỹ đạo trái đất rồi phóng xuống mục tiêu như vậy, nên nó thì có tốc độ rất là cao và thường có độ chính xác thấp. Nó thì được dùng để tấn công các mục tiêu mặt đất như sân bay, căn cứ quân sự hay là để hủy diệt nguyên một thành phố, thậm chí là cả một quốc gia nhỏ trong một lần bắn. Về cơ bản thì tên lửa đạn đạo được chia thành 5 loại như sau. Đầu tiên là tên lửa đạn đạo chiến thuật, là loại tên lửa nhỏ và đơn giản nhất, có tầm bắn dưới 300 km. Thứ hai là tên lửa đạn đạo tầm ngắn, với cự ly từ 300 đến 1.000 km. Thứ ba là loại tên lửa tầm trung. Loại này thì bắn được từ 1.000 đến 3.500 km. Có nghĩa là nếu đặt ở miền Bắc của Việt Nam thì nó có thể bắn đến bất kỳ vị trí nào trên đất của Trung Quốc. Thứ tư là tên lửa đạn đạo tầm xa. Cự ly tối đa là khoảng 5.500 km, đủ sức bắn từ miền Bắc của Việt Nam đến gần hết lãnh thổ của nước Nga. Cuối cùng là tên lửa đạn đạo liên lục địa. Với phạm vi không giới hạn, có thể bắn từ châu lục này sang châu lục khác. Loại có tầm bắn xa nhất hiện nay là khoảng 20.000 km, có thể vươn tới bất kỳ một vị trí nào trên trái đất. Điều đáng sợ của tên lửa đạn đạo là nó thường được trang bị vũ khí hạt nhân, vũ khí hóa học hoặc vũ khí sinh học. Với vận tốc khi tấn công mục tiêu gấp hàng chục lần tốc độ âm thanh, khiến nó rất khó, hay có thể nói là gần như không thể bị đánh chặn. Tên lửa đạn đạo của Việt Nam. Cách đây gần 3 năm, vào sáng ngày 21 tháng 12 năm 2019, lần đầu tiên hệ thống tên lửa đạn đạo của Việt Nam đã được công khai ra mắt công chúng. Theo đó thì đây là loại tên lửa đạn đạo mang theo ký hiệu là R-17E, là loại tên lửa thuộc tổ hợp tên lửa đạn đạo chiến thuật, được NATO gọi là tên lửa Scud. Các biến thể của tên lửa Scud trong quân đội Việt Nam hiện nay bao gồm: đầu tiên là các tên lửa Scud B được Liên Xô viện trợ. Theo số liệu của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm công bố, thì năm 1979 Việt Nam nhận được khoảng 12 xe phóng cùng số lượng nhỏ tên lửa đủ để biên chế cho một lữ đoàn. Cho đến năm 1981 thì tiếp tục nhận được lô thứ hai, bao gồm 4 xe phóng tự hành và 25 tên lửa. Thứ hai là các tên lửa Hoa Song 6 hay là Hỏa Tinh 6 mua của Triều Tiên. Cũng theo Stockholm thì vào năm 1998, Việt Nam thì đã mua từ Triều Tiên 25 tên lửa đạn đạo tầm ngắn Hỏa Tinh 6, không rõ số lượng xe phóng. Đây là phiên bản sao chép dựa trên nguyên mẫu Scud C của Liên Xô. Như vậy thì sau 2 đợt chuyển giao và mua thì Việt Nam đang sở hữu ít nhất khoảng 20 xe phóng và gần 100 tên lửa đạn đạo Scud các loại. Tên lửa Scud B. Scud B là loại tên lửa đạn đạo chiến thuật có tầm bắn 300 km. Tên lửa Scud B có chiều dài khoảng 11,25 m, đường kính thân 0,88 m. Trọng lượng phóng là 5.900 kg, mang theo đầu đạn nặng khoảng 985 kg. Vận tốc đạt Mach 5, tương đương khoảng 1,7 km/giây và sai số mục tiêu là 450 m.
Đạn tên lửa R-17 của Scud B được đặt trên bệ phóng di động 9P117 Oregon, được thiết kế trên khung gầm cơ sở của xe vận tải hạng nặng MAZ-543. Xe tải hạng nặng MAZ-543 có 8 bánh, được trang bị động cơ diesel 525 mã lực cho phép đạt vận tốc tối đa là khoảng 60 km/h, dự trữ hành trình 600 km, có thể lội nước sâu 1,3 m mà không cần chuẩn bị. Độ chính xác của Scud B không được đánh giá cao, nhưng dựa vào đầu đạn lớn, tên lửa Scud thì tỏ ra cực kỳ nguy hiểm khi dùng để hủy diệt căn cứ quân sự, sân bay, bến cảng hay là địa điểm tập trung quân lớn của đối phương. Vận tốc cao khiến cho Scud rất khó bị đánh chặn, thể hiện qua việc hệ thống phòng không Patriot của Mỹ đã rất nhiều lần bắn trượt Scud tại chiến trường Trung Đông. Với phạm vi tác chiến 300 km, nếu được bố trí hợp lý thì Scud B có phạm vi tấn công bao trùm một phần của quần đảo Hoàng Sa hoặc một phạm vi giới hạn ở phía nam của Trung Quốc. Tên lửa Hỏa Tinh 6, Scud C và D. Hoa Xoang 6 hay là Hỏa Tinh 6 là loại tên lửa đạn đạo chiến thuật tầm ngắn dưới 1.000 km do Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sản xuất. Dựa trên phiên bản của Scud C của Liên Xô, Hỏa Tinh 6 là phiên bản nối tiếp của những cải tiến của Hỏa Tinh 5. Nó cũng là nền tảng để Triều Tiên phát triển các loại tên lửa sau này, như tên lửa Hỏa Tinh 12 vừa bắn qua Nhật Bản vào ngày 4 tháng 10 vừa qua. So với Scud B, Hỏa Tinh 6 được tăng trọng lượng phóng lên 6.400 kg, tầm bắn tăng vọt lên 600 km. Sai số lớn nhất là khoảng 700 m khi bắn hết tầm. Hỏa Tinh 6 thì được thiết kế để mang đầu đạn thuốc nổ thông thường nặng khoảng 600 kg hoặc đầu đạn hạt nhân từ 5 đến 70 kilotấn, gấp 5 lần quả bom Fat Man mà Mỹ thả xuống thành phố Nagasaki của Nhật Bản. Nó thì còn có thể mang theo cả đầu đạn hóa học hoặc là đầu đạn sinh học nếu cần thiết. Bất chấp những nhược điểm về sai số mục tiêu hay là đầu đạn nhỏ của Hỏa Tinh 6, Việt Nam thì vẫn là quốc gia hiếm hoi ở châu Á có năng lực tung đòn tấn công ra ngoài cự ly 500 km. Cần phải biết rằng bằng hiệp ước hạn chế vũ khí tầm xa không quá 300 km, phần lớn thì các loại tên lửa xuất khẩu trên thế giới hiện nay thì chỉ có tầm bắn dưới 300 km mà thôi. Có thể nói thì bằng việc sở hữu các dòng tên lửa Scud khác nhau, Việt Nam thì là quốc gia hiếm hoi tại châu Á và duy nhất ở Đông Nam Á có sức mạnh tấn công phủ đầu ngoài tầm giới hạn. Rõ ràng thì đây là một cú đấm có lực răn đe rất là lớn của Việt Nam trước đối thủ. Không những vậy thì một số nguồn tin không chính thức cho biết, hiện nay thì phần lớn các tên lửa Hỏa Tinh 6 có trong biên chế của Việt Nam đều đã được nâng cấp lên chuẩn Scud D với tầm bắn đạt tới 700 km, sai số lệch mục tiêu chỉ 50 m. Nếu điều này là đúng thì toàn bộ quần đảo Hoàng Sa hay là 3/4 quần đảo Trường Sa và hầu hết khu vực ở phía nam Trung Quốc từ Quý Châu cho đến Quảng Đông thì đều đã nằm trong tầm tác chiến của tên lửa Việt Nam. Ngoài ra thì từ rất sớm thì Việt Nam đã làm chủ được công nghệ sản xuất nhiên liệu tên lửa dạng lỏng với thành phần là chất cháy TM185, chất oxy hóa AK27I và nhiên liệu phóng TG02. Bằng sự tiến bộ vượt bậc về mặt công nghệ trong giai đoạn gần đây, Việt Nam thì cũng đã dần làm chủ được một phần công nghệ chế tạo các loại tên lửa nhiên liệu rắn, một thành phần không thể thiếu của tên lửa đạn đạo tầm trung, tầm xa và cả tên lửa đạn đạo liên lục địa. Minh chứng rõ nhất cho điều đó chính là từ những năm 2019 thì những mẫu tên lửa hành trình Make in Việt Nam với mã hiệu VCM-01 đã được nhà máy Z189 thuộc Viện Hàng không Vũ trụ Việt Theo cho ra đời. Tên lửa này thì có tầm bắn 260 km, mang đầu đạn nặng khoảng 145 kg. Tên lửa thì có tốc độ cận âm Mach 0.85, tức là khoảng 1019 km/h. Ngoài ra thì trong thời gian từ năm 2014 cho tới 2016, Việt Nam thì đã nghiên cứu và thử nghiệm thành công tên lửa TV-01. Loại tên lửa sử dụng động cơ nguyên liệu rắn này do Việt Nam tự nghiên cứu và chế tạo với chi phí toàn bộ công trình chỉ khoảng 20 tỷ đồng. Các bạn thân mến, có thể thấy chiến lược quân sự mà Việt Nam đang theo đuổi hiện nay là phòng thủ chủ động từ xa, hay còn gọi là chống tiếp cận, tức là ngăn chặn xung đột từ trước khi nó kịp bắt đầu. Muốn làm được điều đó thì chúng ta phải đủ sức mạnh để răn đe đối thủ. Việt Nam là một quốc gia rất kiến tiếng về các hoạt động quân sự, ngay cả như các hệ thống tên lửa Scud chẳng hạn. Mãi cho tới hơn 40 năm sau ngày biên chế thì nó mới chính thức được công khai. Binh bất yếm trá, tính bí mật là điều không thể thiếu trong quân sự. Tuy nhiên thì trước diễn biến phức tạp của chính trường thế giới và yêu cầu nhiệm vụ phòng thủ bảo vệ biển đảo trong thời đại mới, với sự phát triển nhanh về mặt công nghệ cũng như là sự tham gia của nhiều tập đoàn công nghệ lớn như Viettel vào ngành công nghiệp quốc phòng trong thời gian gần đây, Việt Nam 1804 tin rằng sẽ sớm thôi, Việt Nam sẽ đủ khả năng cho ra đời những loại tên lửa có tầm bắn vượt quá 1.000 km, đủ sức răn đe, vặn sườn đối thủ trước khi xung đột nổ ra. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã thích nó. Đừng quên để lại một like và một lượt đăng ký trước khi rời đi nhé. Chúc các bạn luôn gặp nhiều may mắn.